Với nhiệt độ nóng bức như hiện nay, mình tin chắc rằng ai cũng muốn làm mát cơ thể bằng cách đơn giản nhất là đi tắm. Nhưng sẽ ra sao khi bạn vừa đặt chân vào nhà tắm, một cảnh tượng không mong đợi đang xảy ra ngay trước mắt bạn? Ví dụ như trường hợp ma quái sau đây được ghi lại và chia sẻ bởi một người đàn ông không rõ danh tính. Anh ta cho biết khi anh chuẩn bị bước vào nhà tắm, vô tình anh đã nhìn thấy một hiện tượng phản khoa học như thế này. I don't even know what the fuck to say right now. I got up to go to the bathroom. What the fuck's going on in my bathroom? What the fuck's that bottle in here for? What the fuck? What the fuck? Hello? Who's in there? What the fuck? Holy fuck. What the hell's going on? What do you want? Jesus. I can't even breathe right now. This is absolutely ridiculous. What the hell? What do you want? I mean, show yourself. Một cảnh tượng không thể mà quái hơn. Một cái chai sữa tắm đang bay lơ lửng trong không khí theo đúng nghĩa đen. Lơ lửng một lúc, nó đã tự rơi xuống như vậy. Và sau khi nhìn thấy người đàn ông kia không còn đủ can đảm để bước vào nhà tắm nữa, anh ta chỉ đứng bên ngoài và quay lại cảnh tượng ma quái đang xảy ra. Người đàn ông nói rằng lúc bấy giờ vì quá sốc và sợ hãi nên anh không còn đủ lý trí để xem xét hay kiểm tra xem chuyện gì đã xảy ra với cái chai sữa tắm kia. Làm sao, bằng cách nào nó có thể bay lơ lửng được như vậy? This is absolutely ridiculous. What the hell? Show yourself. Một người phụ nữ người Canada có tên là Ashley đến từ trang TikTok Miss Ashley Stack đã tuyên bố trên trang cá nhân rằng ngôi nhà gia đình cô đang sinh sống đã bị ám bởi liên tục những hoạt động kỳ lạ xảy ra mà vợ chồng cô không thể giải thích. Ashley cho biết những hoạt động đáng sợ xảy ra trong nhà họ đã được vài năm và cho đến tận bây giờ hai vợ chồng cô vẫn không thể xác định nguyên nhân do đâu đã tạo ra những hoạt động siêu nhiên đó. Và càng đáng sợ hơn nữa, dường như những sự kiện ma quái ngày trở nên dữ dội hơn. Đến mức cả hai vợ chồng đã đồng ý lắp một vài camera an ninh ở những nơi cần thiết trong nhà. Và đây là những hoạt động đáng sợ không thể giải thích do một trong những camera của họ quay được. Xem nha.
Cả hai vợ chồng Ashley hoàn toàn không tìm được bất kỳ một câu trả lời hợp lý nào cho những hiện tượng ma quái như vậy. Và đó cũng chính là lý do vì sao họ lại chia sẻ những đoạn phim ma quái này lên trang TikTok của mình. Nhưng trái với suy nghĩ của họ, một số người xem hoàn toàn không tin vào những đoạn phim ma quái mà Ashley chia sẻ. Họ cho rằng đó chỉ là những trò biệp để câu view. Nhưng hai vợ chồng Ashley hoàn toàn thông cảm cho họ, bởi Ashley tin rằng những người không tin kia có thể họ chưa bao giờ gặp những điều ma quái tương tự trong nhà. Cho đến một đêm khác, trong khi Ashley đang xem phim một mình trong phòng khách, bất ngờ cô ấy đã bị thu hút bởi thứ này. Ashley nói rằng ban đầu cô nghĩ rằng đó là người hàng xóm của cô, nhưng thật kỳ lạ, dáng người đó liên tục di chuyển qua lại ngoài cửa sổ. Cho đến khi cô đi kiểm tra thì dường như dáng người kia đã bốc hơi đi đâu mất. Đến tận bây giờ những hoạt động ma quái vẫn đang xảy ra trong nhà Ashley. Nếu bạn quan tâm, bạn có thể tìm đến trang TikTok của cô ấy để xem nha. Đã bao giờ bạn ở nhà một mình, nhưng đột nhiên bạn lại nghe thấy giọng nói của người thân gọi tên bạn, mặc dù trên thực tế bạn chỉ có một mình trong nhà? Trường hợp sau đây cũng vậy, được ghi lại và chia sẻ bởi một người dùng TikTok có tên là Demontix. Người này cho biết lúc bấy giờ đã hơn 9 giờ sáng khi con gái anh đã đến trường từ lâu. Nhưng mà quái thay, anh lại nghe tiếng con bé gọi anh đang phát ra bên trong phòng riêng của nó. Nhận thấy điều bất thường nên anh đã nhanh chóng cầm điện thoại lên và ghi lại cái hiện tượng đáng sợ đó. Xem nha. So, I don't know how to explain this, but my daughter's at school, and I keep hearing something call. Did you hear that? Oh my God. Brooke, are you here? Brooklyn. Oh my God. There's literally no one here. Like, Come here, Daddy. oh my. Tuy đoạn phim chỉ vỏn vẹn vài chục giây, nhưng nó cũng đủ khiến cho nhiều người xem cảm thấy ớn lạnh dọc theo sống lưng bởi lời kêu gọi ma mị này. Come here, Daddy. Người đàn ông nói rằng anh không hề bị lãng trí, bởi rõ ràng con gái anh đã đi học từ sáng, nên thật ma quái khi trong phòng con bé anh lại nghe thấy chính giọng nói con bé đang vang ra như vậy. Oh my God. Brooke, are you here? Điều rõ ràng và vô cùng đáng sợ là khi anh ta bước vào trong căn phòng hoàn toàn không có ai cả, nhưng giọng nói kia vẫn kêu gọi anh. Come here, Daddy. Đến tận bây giờ, đoạn phim ngắn nhưng vô cùng đáng sợ này vẫn không ai có thể giải thích được. Còn bạn thì sao? Come here, Daddy.